Bây giờ, chúng ta sẽ tiếp tục với bài viết thăng hoa tâm linh từ sách của Tiến sĩ Rudolf Steiner, Con đường đến tâm ấn, chương khai ngộ, miêu tả tiến trình, mở ra nhận thức nội tại cao hơn của một người. Khai ngộ. Sau khi người đệ tử đã tiến hóa bằng những phương tiện như vậy, yếu tố cơ bản của thể nghiệm tâm linh thì họ có thể tiếp tục quán tưởng về bản chất con người của họ. Các biểu hiện bên ngoài đơn giản của cuộc sống bình thường phải được chọn trước. Nhưng trước khi tìm cách cố gắng theo hướng này, người học trò bắt buộc phải phấn đấu để có được một sự chân thành tuyệt đối của cả tánh đạo đức. Họ phải xua đuổi mọi ý nghĩ, luôn luôn tìm cách đạt thấu hiểu bằng những cách này cho các mục đích vị kỳ của riêng họ. Họ phải tuyệt đối quyết tâm rằng dù trong hoàn cảnh nào, họ cũng sẽ không bao giờ tự mình lợi dụng theo nghĩa xấu xa bất kỳ lực lượng nào mà họ có thể đạt lợi lộc đối với đồng loại của mình. Đây là lý do vì sao tất cả những ai mơ ước có được thấu hiểu trực tiếp vào bí mật của bản chất con người đều phải tuân theo luật vàng của thuyết huyền bí chân thật. Và luật vàng là thế này: với mỗi một bước mà quý vị theo đuổi tri thức bí ẩn, hãy đi 3 bước trong việc hoàn thiện cá tính của chính mình trước đã. Ai tuân theo luật này có thể thực hiện các bài luyện tập như điều được giải thích bây giờ. Bắt đầu bằng cách quan sát một người tràn đầy trong đầu ước muốn cho đối tượng nào đó. Hướng sự chú ý của mình tới ước muốn này. Tốt nhất là chọn một thời gian khi ước muốn này lên đến cực đỉnh và khi chưa chắc chắn là liệu sẽ đạt được đối tượng của ước muốn hay không. Rồi hoàn toàn tự đặt mình và sự quán tưởng về cái mà mình quan sát, nhưng hãy duy trì sự tĩnh lặng, nội tại tột cùng của linh hồn. Hết sức cố gắng để không nghe cũng không thấy tất cả mọi thứ có thể đang diễn ra xung quanh cùng một lúc, và đặc biệt ghi nhớ rằng sự quán tưởng này là để đánh thức một trạng thái cảm giác trong linh hồn mình. Hãy để cho trạng thái cảm giác này khởi lên trong linh hồn mình như một áng mây bay lên trên một chân trời quang đãng khác. Dĩ nhiên, hãy nghĩ rằng sự quan sát của mình sẽ bị gián đoạn, bởi vì người được quan sát sẽ không còn ở trong trạng thái tâm trí đặc biệt này trong một khoảng thời gian đủ dài. Có lẽ quý vị sẽ thất bại trong thử nghiệm của mình hàng trăm và hàng trăm lần. Đơn giản là câu hỏi có mất kiên nhẫn hay không thôi. Sau nhiều cố gắng, quý vị cuối cùng sẽ nhận ra trạng thái cảm giác được nói đến ở trên nhanh như hiện tượng tinh thần tương ứng đi qua linh hồn của người được quan sát. Sau một thời gian, quý vị sẽ bắt đầu nhận thấy rằng cảm giác này trong linh hồn của chính mình khiến lực lượng của thể nghiệm tâm linh đi vào trạng thái siêu linh của thể nghiệm khác. Một hình ảnh sáng ngời sẽ xuất hiện trong từ trường thể nghiệm, và hình ảnh sáng ngời này là cái gọi là hóa thân Atula hiện lên bởi trạng thái ước muốn khi được quan sát. Một lần nữa, chúng ta có thể miêu tả hình ảnh này có hình dạng như ánh sáng. Nó có màu đỏ vàng ở trung tâm và xanh pha đỏ hay có màu hoa tử đinh hương ở ngoài rìa.
Phần lớn phụ thuộc vào sự xem xét những trải nghiệm của thể nghiệm nội tại như vậy với sự tinh tế lớn lao. Trước tiên, tốt nhất là quý vị không nói về thể nghiệm với ai, ngoại trừ thầy của mình nếu quý vị có thể nghiệm. Nỗ lực để miêu tả những thể nghiệm như vậy với những từ thích hợp thường dẫn đến sự tự lừa dối thô thiển. Ai dùng các thuật ngữ thông thường không áp dụng được cho những mục đích như vậy, và vì thế quá thô thiển và vụng về. Hậu quả là sự cố gắng của chính họ để diễn tả thể nghiệm này bằng lời nói dẫn họ một cách không ý thức về việc pha trộn thể nghiệm thực sự với một hỗn hợp những chi tiết tưởng tượng. Vì thế, một luật quan trọng khác cho người tìm hiểu điều huyền bí, đó là họ nên biết cách giữ im lặng về những gì liên quan đến thể nghiệm nội tại. Phải giữ im lặng ngay cả đối với bản thân mình. Đừng cố gắng bày tỏ bằng lời nói những gì mình thấy, hoặc tìm cách hiểu nó với tính năng lý luận mà không đầy đủ. Hãy hoàn toàn tự đặt mình vào cảm giác tâm linh này mà không có sự dè dặt nào với tinh thần và không quấy rầy chúng bằng cách suy nghĩ về chúng quá nhiều. Vì quý vị phải nhớ rằng tính năng lý luận của quý vị thì trước tiên không thể nào bằng tính năng quan sát của mình. Quý vị đã có được tính năng lý luận qua trải nghiệm mà cho tới nay chỉ giới hạn riêng trong thế giới, như được hiểu bằng giác quan vật chất của mình. Và tính năng bây giờ quý vị có được thì vượt khỏi những trải nghiệm này. Vì thế, đừng cố gắng đo nhận thức mới và cao hơn của quý vị bằng tiêu chuẩn cũ. Chỉ người nào đã đạt được một sự chắc chắn về quan sát thể nghiệm bên trong mới nên nói về chúng với ý tưởng là để khuyến khích người khác thôi. Để phụ thêm cho sự luyện tập, có thể thực hành điều sau đây. Cũng cùng một cách thức hướng sự quan sát tới một người khác mà họ vừa hoàn tất ước muốn nào đó, hay lòng về ước muốn nào đó vừa được ban. Nếu thực hiện theo cùng các luật và áp dụng sự cẩn trọng như trong ví dụ trước, quý vị sẽ một lần nữa đạt tới nhận thức tâm linh. Quý vị sẽ phân biệt một hình dạng như ánh sáng có màu vàng tại trung tâm và xanh lá ở rìa ngoài. Bằng cách quan sát về người khác như vậy, một người có thể dễ dàng bị khuyết điểm về đạo đức. Họ có thể trở thành không nhân đức. Tất cả phương tiện có thể hiểu được phải được dùng để chống lại xu hướng này. Người nào luyện tập lực lượng quan sát như vậy phải lên tới đẳng cấp mà họ tuyệt đối tin rằng tư tưởng là những điều thật. Sau đó họ có thể không còn cho phép bản thân chấp nhận tư tưởng không thích hợp với sự tôn kính tối cao dành cho phẩm giá của đời người và sự tự do của con người. Không một giây phút nào mà họ phải tán thành ý tưởng là xem một con người chỉ là đối tượng để quan sát. Mục tiêu của sự tự tu học là để thấy rằng những tính năng cho sự quan sát siêu linh của bản chất con người phải đi đôi với sự hoàn toàn công nhận những quyền của mỗi cá nhân. Cái mà có trong mỗi con người phải được coi là cái gì đó linh thiêng và là bất khả xâm phạm đối với chúng ta, ngay cả trong tư tưởng và cảm xúc của mình. Chúng ta phải có được cảm giác kính nể đối với tất cả những gì là con người. Trong lúc này, chỉ hai ví dụ này có thể được đưa ra như phương pháp
để có thể đạt được một thấu hiểu về bản chất con người, nhưng ít nhất phương pháp này cũng để chỉ ra con đường mà con người phải theo. Người đã đạt được tĩnh lặng nội tại và sự an nhiên rất cần thiết cho những quan sát như vậy, sẽ làm như vậy, đã trải qua một biến đổi lớn rồi. Điều này sẽ sớm đạt tới điểm mà tại đó sự gia tăng giá trị tâm linh của họ sẽ tự thể hiện trong sự tự tin và bình tĩnh của thái độ bên ngoài của họ. Một lần nữa, sự thay đổi này trong thái độ của họ sẽ phản ứng một cách có lợi cho tình trạng nội tại của họ, và do đó họ sẽ có thể tự giúp bản thân tiến xa hơn trên con đường tu hành. Họ sẽ tìm thấy cách thức để thâm nhập ngày càng xa hơn vào những điều bí ẩn của bản chất con người, những cái mà giác quan bên ngoài không thấy được, rồi sau đó sẽ có đủ khả năng để có một thấu hiểu sâu sắc hơn về những mối liên quan thần bí giữa bản chất con người và tất cả những gì khác hiện hữu trong vũ trụ. Bằng cách theo con đường này, người đệ tử sẽ càng ngày càng tiến tới gần hơn với Ngài, mà khi đó họ sẽ được xem là xứng đáng nhận những bước tâm ấn đầu tiên. Nhưng trước khi những điều này có thể xảy ra, cần thiết là phải bảo đảm cho mình có được sự can đảm không lay chuyển. Trước tiên, người học trò có thể không cảm thấy rõ ràng là tại sao điều này lại cần thiết, nhưng cuối cùng họ cũng phải chấp nhận tin theo mà thôi.